mà đi Volkswagen Tiguan về quê thì có khi người ta sẽ gọi nó là ô tô Trung Quốc mà còn không biết cách đọc tên của nó như thế nào. Còn nếu bạn đi chiếc xe này về quê chắc chắn người ta sẽ gọi nó là xe tàu và nói Beijing X7 như một ngôn ngữ cửa miệng. Đó là lý do vì sao mà chúng ta sẽ có video review với chiếc xe không còn quá mới này, chiếc Beijing X7. Để có video về chiếc Beijing X7 mà các bạn đang theo dõi thì tôi muốn dành lời cảm ơn một người bạn đang làm việc tại Vietinbank, và bởi thế chúng ta sẽ dành khoảng 10 giây cho chính người bạn của tôi tại Vietinbank Hoàn Kiếm luôn. Các bạn có thể liên lạc thẳng một số điện thoại đang hiển thị trên màn hình để mua bảo hiểm thân vỏ VBI với mức phí là 0,75% giá trị xe. Ví dụ như chiếc Beijing X7 mà tôi đang cầm lái có giá lăn bánh ở Hà Nội khoảng 800 triệu thì mức phí bảo hiểm thân vỏ một năm chỉ là 6 triệu thôi. Và đó là xong cho phần quảng cáo. Còn bây giờ chúng ta sẽ quay lại với một giá trị cực kỳ cốt lõi mà chiếc Beijing X7 mang lại. Với mức giá là lăn bánh 800 tại Hà Nội, đó là mức độ thoáng đãng và êm ái của một chiếc xe mà lẽ ra nó phải mang mức giá khoảng 1 tỷ mấy nếu đóng logo khác. Và thứ đầu tiên mà chúng ta phải nhắc tới ở khu vực này chính là động cơ 1.5 ở phía đằng trước với 188 mã lực và 275 Nm mô men xoắn. Chiếc xe này thống trị phân khúc nói về sức mạnh động cơ, và thực tế những gì mà nó mang lại đó là một sức bật rất đáng nể. Chúng ta sẽ có một cái tình trạng mà tôi thường gọi rằng những ai mới làm quen với xe, các bạn sẽ lên chiếc Beijing X7 và đạp ga nó đi theo một phong cách hơi để cho những người ngồi bên cạnh phải ngửa đầu ra phía sau. Bên cạnh đó thì những trải nghiệm ngay từ phút đầu tiên các bạn bước lên chiếc xe này đó là một phần hộp số thể hiện hết sức là sang. Thứ mà các bạn nhìn vào những chiếc xe sang sẽ thấy ngay lập tức đó là phong cách chuyển số thoăn thoắt ở trên đồng hồ vòng tua. Và đó cũng là điểm mà các bạn tìm được ở trên Beijing X7. Đặc biệt là với một chiếc xe đến từ thương hiệu lạ thì rõ ràng là tôi phải kiểm tra rất kỹ lưỡng trước khi đưa ra lời khen với phần hộp số. Và tôi thường kiểm tra bằng cách đó là đạp thốc lên và sau đó chúng ta sẽ phanh ngay lập tức lại để thấy được là cái phong cách điều tiết của hộp số thực sự là rất ấn tượng. Và tổng thể những gì mà các bạn có ở chiếc Beijing X7 là một sự thanh thoát, lanh lẹ. Mặc dù chỉ cần đóng cái cánh cửa chắc cùng cụp này thôi, các bạn cũng sẽ biết được rằng đây không phải là một chiếc xe nhẹ cân. Phần thoáng đãng về vận hành như vậy là đủ rồi. Chúng ta sẽ đến với phần thoáng đãng về không gian. Tôi tin là các bạn sẽ không cần phải mô tả nhiều, nhìn ngay qua ống kính ở đây thôi. Các bạn nhìn qua những gì mà GoPro thể hiện thôi cũng đủ thấy đây là một chiếc xe thực sự quá khổng lồ. Bằng tầm tiền thấp hơn chiếc Kia Seltos phiên bản cao nhất. Nhưng các bạn có một phần không gian mà nó quá thoải mái. Kích thước của chiếc xe này gần bằng với Santa Fe với trục cơ sở còn lớn hơn. Và những gì mà chúng ta nhìn thấy là một cái không gian quá đỗi thoải mái dành cho 5 người. Một cái thiết kế với cái đường viền rất là khéo léo ở đây tạo ra một cái cảm xúc tốt nếu mà nói về mặt thị giác. Và các bạn có thể nhìn thẳng vào những cái biên giới giữa vai của tôi với cửa xe, hay phần kính chắn gió phía trước, hay là phần cửa sổ toàn cảnh ở trên đầu. Tất cả những không gian này đều quá thừa thãi. Điểm thứ hai là với một cái trục cơ sở quá lớn như vậy, các bạn sẽ chỉ có hàng ghế thứ hai thôi, không có hàng ghế thứ ba. Không gian cực kỳ rộng, ghế ngửa, sàn phẳng, và tất nhiên tôi gọi đó là sự thoáng đãng. Còn về mức độ êm ái thì tôi đánh giá Beijing X7 là một chiếc xe có khả năng cách âm tốt. Mặc dù anh bạn của tôi thì đã thay lên lốp 255 lớn hơn khá so với lốp 235 nguyên bản, nhưng chúng ta sẽ chỉ có thể than phiền về tiếng ồn của chiếc xe này khi đi trên những mặt đường thực sự xấu thôi. Ví dụ như cao tốc 5B. Còn đại bộ phận những tình huống đường nhựa thì mức độ mượt mà dễ chịu của cabin là không thể chê được. Ngoài ra thì có một thứ khác mà chúng ta cũng sẽ phải nhắc tới, đó là chiếc xe này những gì mà các bạn được coi là ồn, những tiếng mà các bạn ghi nhận là ồn, nó sẽ chỉ xuất hiện ở 4 hốc bánh là chủ yếu thôi. Còn phía hai bên cửa, phía trước hoặc ngay cả trên đầu với một phần cửa sổ trời cực kỳ rộng, các bạn cũng sẽ hiếm khi nghe được tiếng gió rít. Đó sẽ là một cái giá trị mà rõ ràng là một chiếc xe chưa đến 700 triệu mang lại, rất bất ngờ. Còn điểm thứ hai mang tới mức độ êm ái trong mẫu xe này đó là hệ thống treo. Hệ thống treo cả hai chiếc xe Trung Quốc rất nổi tiếng là Lotte Z8 và Beijing X7 thực sự là không làm cho tôi hài lòng về treo. Nhưng hãy nói về những gì mà chúng ta ở khía cạnh tạm hài lòng đã, đó là mức độ êm ái, mềm mại
phù hợp với đô thị của chiếc X7. Các bạn có thể thấy là tôi đang trải nghiệm chiếc Beijing X7 ở trên một cái con đường rất là đẹp, một khu đô thị mới, và những cái va chạm với mặt đường nó dừng lại mức độ rất nhỏ thôi. Và với những cái va chạm này thì hệ thống treo của X7 có thể xóa tan đi một cách rất đơn giản. Còn đấy giá trị thì cũng đã tốt rồi, nhưng bây giờ chúng ta sẽ phải đến với một phần mà BAIX họ chiêu đãi người dùng quá đỗi là khủng khiếp: công nghệ. Giá bán của chiếc Beijing X7 phiên bản cao cấp nhất ở thị trường Trung Quốc là khoảng 22.770 đô la. Con số của chiếc Mazda CX-5 38.000 đô và túc hơn là 31.000. Một vài thông tin vui vui để anh em bắt đầu đi vào chủ đề là chiếc Beijing X7 nó rẻ tới đâu. 698 triệu đồng là một con số mà rõ ràng bạn chưa thể nào mua chiếc Kia Seltos bản cao cấp nhất, nhưng bạn có một chiếc xe mà nó to gần bằng chiếc Hyundai Santa Fe. Đó là điểm rẻ thứ nhất. Còn điểm rẻ thứ hai, rõ ràng chiếc xe này có thiết kế rất đẹp mắt. Chúng ta sẽ phải làm quen với việc rằng những chiếc xe Trung Quốc đâu đấy nó sẽ có thiết kế na ná giống với một vài thương hiệu nổi tiếng. Và nhìn ra một cái bình diện chung của ngành xe hơi thì bây giờ ngay cả đến những cái thương hiệu lâu đời họ có những thiết kế hơi giống nhau, cũng là một điều chúng ta đã bắt đầu có thể chấp nhận được rồi. Và xe hơi mà rõ ràng các bạn sẽ phải mua nó bằng lý trí chứ không phải bằng cảm xúc. Và với chiếc xe 698 triệu này, tôi nói rằng nó có trang bị về mặt tiện nghi và mặt an toàn phải gọi là full phè, không thể nào gọi là full kịch. Nhưng với 700 triệu các bạn có một chiếc xe mà đứng cạnh những chiếc crossover cỡ trung, nó có thể đè bẹp những chiếc xe có mức giá gần gấp đôi. Ở ngoài các bạn sẽ nhận thấy ngay độ cao cấp của nó bằng một bộ đèn full LED với khả năng tự động pha cốt, rồi bộ gương chiếu hậu có bộ nhớ khi lùi. Bước vào bên trong thì chủ nhân của chiếc xe này chắc chắn sẽ phải dùng giấy tờ để ghi lại những danh sách trang thiết bị quá dài. Các bạn có sưởi, vô lăng, thông gió, ghế, cửa sổ trời toàn cảnh, quá nhiều chi tiết để có thể nhớ được. Còn về trang bị an toàn thì rõ ràng thứ mà tôi muốn đề cập, thứ mà tôi đề cao nhất ở đây đó là bộ camera 360. Một thứ mà mang lại cái chất lượng hưởng thụ có lẽ sẽ chỉ khoảng tầm 8/10 so với bộ của chiếc Kia Sorento, chiếc xe mà tôi đánh giá rất cao trong một dịp trải nghiệm tại nhà máy ở Chu Lai. Bước lên không gian nội thất của chiếc Beijing X7, các bạn sẽ hoàn toàn bị nó thuyết phục. Hãy nhắc lại chiếc Yoti Z8 cách đây khoảng 3 năm. Với tôi thì tại thời điểm đó, với giá tiền đó thì những gì mà chiếc Yoti Z8 mang lại là ấn tượng rồi, nhưng các bạn sẽ cảm giác lấn cấn ở đâu đó. Còn trên chiếc X7 thì không, hoàn toàn không. Tất cả những chi tiết từ phần nhựa giả da mà các bạn nhìn thấy ngay trước mặt đây, cho tới những phần đồ họa được thiết kế rất tử tế và phần ghế ngồi nữa. Toàn bộ không gian này là thuyết phục. Ngoài ra, chiếc xe Trung Quốc này còn làm được một điểm rất tốt so với nhiều thương hiệu xe lắp ráp trong nước. Đó là các bạn sẽ không ngửi thấy một cái mùi khó chịu của xe mới. Tôi thậm chí đã thử nghiệm với chiếc xe này bằng một cách khá là cực đoan. Đó là đỗ xe ngoài trời nắng khoảng nửa tiếng, sau đó bật điều hòa rất to, nhưng sẽ không có cái mùi khó chịu nào được ghi nhận cả. Điểm thứ hai mà các bạn sẽ ghi nhận được về mức độ tử tế của chiếc Beijing X7 chính là ở phần hàng loạt những cái nút bấm xung quanh đây. Các bạn sẽ cảm nhận được mức độ mềm mại, chắc chắn, đồ họa đẹp, thiết kế rất là cẩn thận. Đương nhiên là nó rất giống Mercedes, nhưng chúng ta bỏ ra khoảng 700 triệu và các bạn có những cái nút bấm tử tế như này là thứ đáng để ghi nhận rồi. Về phần giống với Mercedes thì rõ ràng là chúng ta sẽ thấy rất nhiều những chi tiết từ nút bấm cửa sổ cho tới những cái cần điều khiển, phong cách vô lăng hay là phần hai cái màn hình dính liền nhau ở đây đều là những chi tiết mà mẫu xe này rõ ràng là học tập từ Mercedes. Nhưng tôi cho rằng thứ giá trị mà chúng ta ghi nhận được là sự tử tế. Các bạn có những cái đồ họa ở đây được thiết kế theo phong cách đẹp mắt và thông minh chứ không phải là theo kiểu nhiều chữ và dại dại. Tuy nhiên thì điểm trừ mà tôi cho rằng sẽ phải nhắc tới đó là những cái đồ họa ở đây đều phản hồi tương đối là chậm, và cái mức độ trễ hay là cái sự tinh tế trong thiết kế sẽ chưa thể nào thể hiện được tốt như thương hiệu lâu đời đến từ Đức. Và trước khi chúng ta đến với những phần mà tôi chưa thực sự ưng về không gian của chiếc Beijing X7 thì chúng ta sẽ đề cập tới khoảng một vài điểm nữa cũng rất thú vị. Đây có lẽ là một trong số những chiếc xe hiếm hoi mà tôi phải dành tới khoảng 1 tiếng đồng hồ để ngồi xem một cách thật là kỹ lưỡng cẩn thận về tất cả những tính năng mà nó có. Và trên chiếc Beijing X7, chiếc xe 698 triệu thì nhà sản xuất họ ưu ái người dùng tới nỗi mà các bạn có thể chỉnh được những thứ rất nhỏ, ví dụ như là phần đồ họa khi ấn nút mở cửa. Rồi bên cạnh đó, ở đây chúng ta cũng sẽ thấy một cái thứ khá vui vẻ trên vô lăng, đó là các bạn có thể sử dụng một cái nút bấm nhỏ ở đây để chuyển sang điều khiển đồng hồ tốc độ hoặc điều khiển những tính năng ở màn hình giải trí. Tức là chúng ta hoàn toàn có thể ngồi lái ở trên xe, không bỏ tay khỏi vô lăng mà điều khiển được tất cả những khu vực ở xung quanh. Tính năng vừa rồi kèm theo phần đồ họa và đồng hồ tốc độ rõ ràng là rất Mercedes. Vậy chúng ta sẽ còn thêm một tính năng nữa mà nó rất Lexus, đó là chiếc xe này có khả năng tự động
đóng hết tất cả các cửa sổ mỗi khi mà cần gạt mưa bắt đầu tự hoạt động. Đó là một tính năng giống với Lexus. Vẫn là trong một cái sớ quá dài những cái trang thiết bị theo xe thì tôi muốn đề cập thêm một vài thứ thú vị nữa. Đó là ở đây các bạn sẽ có một phần cam hành trình theo xe luôn. Rồi một cái camera nho nhỏ ở giữa mà thú thực là cho tới giờ tôi cũng chưa rõ nó dùng để làm tính năng gì, ngoài việc là các bạn có thể vào phần gallery ở đây và thực hiện một phần selfie nho nhỏ với những người ngồi trong xe. Nút bấm hình camera ở đây cũng sẽ giúp các bạn ghi được hình ảnh tức thời từ cam hành trình. Và cuối cùng thì còn hai thứ đồ chơi cũng rất đáng nhắc tới, đó là khả năng tự đọc biển báo bằng dữ liệu quang học từ camera ở đây và khả năng đỗ xe tự động. Lại là những thứ mà các bạn phải tìm tới với những mẫu xe khoảng gấp đôi tiền mới có được. Có quá nhiều công nghệ nhưng nhà sản xuất Trung Quốc rõ ràng là chưa chăm chút cẩn thận cho phần UX. Bạn nào đang chạy chiếc X7 cũng sẽ phải thừa nhận với tôi rằng giao diện của màn hình giải trí thông tin quá thiếu tính trực quan và sự thân thiện. Ví dụ như việc thỉnh thoảng bạn sẽ phải loay hoay tìm các tính năng mà không có bất cứ logic nào để nhớ cả. Một điểm nhỏ khác về bộ Cam 360, tôi đánh giá rằng nó quá tốt với tầm tiền, có nhiều tính năng và hữu ích. Đó là tốc độ chuyển về hơi trễ, nên bạn sẽ không muốn hoàn toàn dựa vào tính năng này khi lùi đâu vì nó rất chóng mặt.